kính lạy mười phương Phật, nhiều kiếp phạm sai lầm, còn sám hối ăn năn, rất chân thành tha thiết. Nguyện theo lời Phật dạy, yêu thương khắp muôn loài, như biển lớn sông dài, bao la và vô tận. Nguyện tình thương bát ngát, như tâm Phật từ bi, trên mọi nẻo đường đi, trong mênh mông pháp giới. Xin vượt qua thù hận, để mãi mãi về sau, oan trái chẳng theo nhau, lòng an vui thanh thản. Xin mở lòng rộng lớn, như trời đất thênh thang, soi sáng cả mười phương với tình thương đầm ấm. Nam mô Vô Lượng Từ Bi Bồ Tát.